Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp về cái phần đó là vùng chọn cho thiết kế. Cái vùng chọn trong Photoshop ấy thì nó rất là quan trọng, bởi vì trong này nó chỉ có hai loại thôi. Ví dụ vùng chọn dạng hình tròn, vùng chọn dạng hình vuông nha. Để muốn làm được điều đó thì các bạn hãy tạo cho thầy một cái file. Các bạn để ý này, chúng ta tạo ra một cái file nhá. Chúng ta chọn vào 900, chúng ta sẽ chọn vào 1200. Cái này nó sẽ tương ứng với giá trị là các bạn thiết kế những cái poster. Còn nếu mà các bạn làm những cái giá trị là bên ngang như này, 1200 như này, và một chiều này chỉ có 600 thôi, thì cái này sẽ tương ứng với giá trị banner. Thì bạn sẽ ứng dụng cho banner, bảng biển, voucher, giảm giá. Các bạn có thể ứng dụng như vậy, có nghĩa tùy theo tính chất của loại để chúng ta làm. Sau đó thì các bạn sẽ tăng giá trị này lên là 180 cho thầy, để cho chất lượng nó tốt hơn. RGB nhá. Thì đầu tiên mà khi mà các bạn nhớ là cái vùng chọn của chúng ta đấy, thì các bạn sẽ ấn vào cái công cụ đó là chữ M. Các bạn nhìn chữ M chưa? Thì cái công cụ vùng chọn này nó sẽ có M1, M2. M1 thì là hình vuông và tròn, vuông và chữ nhật, còn hình thứ hai là hình tròn rồi. Vậy thì đối với một số các bạn mà khi mà tìm hiểu ấy, thì tất nhiên là cái này nó vẽ ra một cái vùng chọn. Vùng chọn nó hình vuông, nó đơn giản như này thôi. Ví dụ bạn thích vào cái hình vuông cho tôi nhá. Nhìn thấy như này chưa? Thì trong khi ấn vào đây thì các bạn vẽ thoải mái nhé. Ví dụ khi vẽ thoải mái thì nó sẽ trở thành chữ nhật như này. Vẽ chữ nhật như thế này. Và thậm chí là nếu muốn trở thành hình vuông thì chúng ta giữ phím Shift cho thầy. Giữ Shift thì nó sẽ trở thành hình gì? Hình vuông nhá. Nhìn chưa? Vậy thì trong trường hợp này thì các bạn sẽ chọn vào phím Shift thì nó trở thành hình vuông cho thầy nhá. Đó, thì đấy là cách vẽ. Thì với cách vẽ như vậy chúng ta ứng dụng cho những cái bài số 1, số 2 quản lý rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ phải ứng dụng cho nó bằng cách nào? Có nghĩa là hình vuông tôi phải vẽ ra để làm gì? Để làm thiết kế. Thì các bạn để ý vào đây cho tôi. Ví dụ cái việc đầu tiên mà chúng ta làm về thiết kế thì chúng ta đã có một cái background rồi. Các bạn có nhìn thấy tôi đã có một cái layer đầu tiên là không, thì các bạn hãy chọn cho thầy một cái màu nó phù hợp. Ví dụ nếu mà các bạn làm cho thời trang, hay là các bạn làm cho trang sức, hay là bạn làm cho cái gì đó, thì các bạn hãy chọn cho tôi một tông màu nhá. Ví dụ thầy sẽ chọn một cái tông màu xanh tím. Các bạn nhìn thấy cái tông màu xanh tím thầy chưa? Việc đầu tiên là chọn màu đã, để chúng ta hoàn thành cái việc mà background của chúng ta đã. Thì bước 1 là các bạn sẽ đổ màu bằng lệnh là Alt Delete. Ấn vào chặt vào phím Alt và ấn vào Delete thì tự khắc là chúng ta sẽ đổ được một cái màu phía trên. Cách thứ hai, nếu mà các bạn không đổ được cái màu theo cách như thế này, các bạn hãy nhớ một điều rằng hôm trước thầy có chia sẻ, đó là chúng ta ấn thẳng vào phím G. Nhìn thấy G này chưa? Và đổ thẳng vào đây thì tự khắc chúng ta cũng có một cái background. Nhìn nhau. Đấy, có nghĩa là nếu mà không ấn được thì chúng ta sẽ chơi cái trò như này. Tiếp theo nữa thì sau khi đã có background phù hợp với cái thương hiệu rồi, thì bây giờ các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chủ đề tiếp theo, đó là cái hình vuông chữ nhật đây. Trong quá trình khi vẽ, các bạn nhớ một điều rằng chúng ta giữ Shift để vẽ thành hình vuông. Và sau khi vẽ thành hình vuông xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là hình vuông của tôi. Được không ạ? Và sau khi trở thành hình vuông thì các bạn lưu ý là cứ có vùng chọn thì có một layer mới mà chúng ta đã được học rồi. Thì chúng ta sẽ tạo ra một layer mới cho thầy bằng cách tích vào đây một cái. Các bạn nhìn đúng không ạ? Và sau khi tích xong thì các bạn lưu ý cho tôi là tất nhiên là chúng ta sẽ phải làm gì? Chúng ta sẽ phải đổ màu. Và đổ màu để trong trường hợp đầu tiên là khi chúng ta mới học, hãy đổ màu cùng tông. Có nghĩa là gì? Cũng là cái màu này, nhưng nó sẽ nằm sau ạ? Nó nằm ở khu vực sáng hơn. Các bạn nhìn thấy này của tôi chưa? Tôi sẽ đẩy thiên về xanh một tí và tôi đẩy lên đây. Đây là màu sáng hơn, nhưng nó có họ. Có nghĩa là nó sẽ có màu ánh tím nhá. Nền là xanh tím rồi thì trên cái màu này tôi sẽ để màu sáng nhưng mà thiên về tím thì nó cùng họ với nhau. Có nghĩa là nếu mà muốn dùng an toàn chúng ta phải dùng theo cách như này. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì các bạn đổ cho tôi một cái màu bằng lệnh là Alt Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có được cái màu rồi. Cách thứ hai là sau khi đổ xong thì các bạn ấn vào Ctrl gì ấy. Chúng ta ấn vào Ctrl D để sức lệnh của chúng ta ra, thì tự khắc chúng ta có một cái miếng màu. Cơ hội thứ hai là gì ạ? Đối với giá trị đầu tiên mà các bạn học về bố cục thì chắc chắn là bạn sẽ phải dùng những cái hình vuông, nhưng mà nó chỉ là đơn chiếc thôi. Đơn chiếc có nghĩa là làm được một chiếc thôi. Và một chiếc đấy thì người ta có cách như sau, đó là gì? Chúng ta ấn vào Ctrl T nhá. Các bạn nhớ chưa? Chúng ta ấn vào Ctrl T.
Đối với cái Ctrl T như này thì các bạn hãy chọn cho tôi cái phương pháp là an toàn nhất trong thiết kế hiện tại bây giờ, thì chúng ta sẽ giữ phím Shift và ra góc cái biểu tượng để xoay, nó sẽ mặc định theo của máy. Và khi xoay như này bạn yên tâm một điều rằng phía trên của cái khoảng thừa này, khoảng thừa này nó sẽ bằng nhau. Và đây nó có một cái kinh nghiệm như sau nữa này các bạn nhìn này, khi mà tôi kéo từ trái qua phải đến đây thì có nghĩa là cái khung hình được nó có được thiết lập. Và khung hình được thiết lập thì cái khoảng không còn lại nó sẽ là như thế này, thì khoảng không này dành cho chữ rồi thì tôi không nói. Nhưng để muốn rộng ra ấy, thì các bạn có hai cách. Một là bạn kéo tụt này xuống dưới cho tôi. Ví dụ các bạn nhìn này, các bạn nhìn thấy kéo tụt xuống này chưa? Thì bạn kéo dài cái này lên trên, hoặc là các bạn sẽ đẩy này lên trên cho tôi. Nhìn không ạ? Đẩy này lên trên thì các bạn thấy khoảng không lớn đúng không ạ? Và khi mà cái khoảng không lớn như này thì bạn chỉ việc kéo mày xuống dưới thôi. Nhìn nhá, chúng ta sẽ kéo đây, giữ Shift chúng ta kéo này. Đối với phiên bản CC 2023 thì các bạn sẽ kéo dài như này, tự khắc nó sẽ dài ra. Nhìn đâu ạ? Thì các bạn có thấy là cái khoảng không nó lớn không? Cái khoảng không lớn ở phần phía trên này thì thường thường cái ảnh khi đưa vào ấy thì các bạn sẽ nhìn thấy. Và nhìn thấy rất nhiều chi tiết. Đây là một trong những nguyên tắc của bố cục để chúng ta có thể biến đổi, chứ không phải nhất thiết cái gì cũng đặt vào giữa. Có nghĩa là cái chấm này nó nằm ở giữa thì thực ra nó sẽ bị hẹp trên hoặc hẹp dưới. Nhưng đặt như này thì cái khoảng không ở phía trên, ví dụ chúng ta đưa người mẫu vào nó rất là dễ sử dụng. Nhìn không ạ? Nha, thì cái này là các bạn sẽ phải rút ra kinh nghiệm để mình làm nó tốt hơn. Sau khi mà các bạn cảm thấy ưng ý, các bạn có hai cách nha. Các bạn nhìn này, một này nuôi sang trái này, nhìn nuôi sang trái chưa? Và chúng ta có thể đẩy rộng cái này lên nữa, một lần nữa là giữ Shift chúng ta kéo đây, Shift là kéo theo một cạnh mà. Đấy thì các bạn thấy nó rộng thêm tí nữa chưa? Nha, cũng là một cái cách thức như vậy, nhưng chỗ này đã rộng rất là nhiều về thiết kế rồi. Và cái này nó không còn định dạng là hình vuông nữa mà nó là hình chữ nhật. Được chưa? Rồi, sau khi làm xong thì các bạn ấn Enter cho thầy phát tự khắc. Chúng ta có một cái bố cục và lúc này chúng ta chỉ có hai cái sắc độ thôi. Sắc độ thứ nhất là sắc độ màu đậm, đây background đây. Và sắc độ thứ hai là sắc độ về khung ảnh là cho thiết kế. Bởi vì trong một thiết kế gồm nó chỉ gồm có 4 thành phần thôi. Thứ nhất background là nền dưới. Loại thứ hai hình ảnh là hình ảnh để thiết kế đấy là hai. Thứ ba là nội dung thiết kế, và thứ tư chính là logo. Nếu chúng ta làm được 4 cái điều này sắp đặt một cách hợp lý thì ngay tức chúng ta đã có một sản phẩm mới rồi, và sản phẩm đấy thì có thể ứng dụng trên thị trường được. Ví dụ nhá. Vậy thì trong trường hợp này các bạn lưu ý cho tôi là chúng ta sẽ học một cái phương pháp là sau khi tạo ra vùng chọn rồi thì bây giờ chúng ta tiếp tục đến phần thứ hai, đó là gì? Chúng ta ấn vào Ctrl Lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi đến cái chủ đề như sau, đó là chúng ta có thể chọn về một cái tư liệu của thiết kế và chúng ta chọn vào nước hoa nhá. Các bạn nhìn chọn nước hoa chưa? Và trong cái phần nước hoa này thì nó có rất nhiều nước hoa nam này, nhìn thấy không? Nước hoa nam, nước hoa nữ, và các bạn có nhiều những cái hình ảnh để các bạn lựa chọn. Đây, lúc này các bạn sẽ chọn vào cho tôi đây là một sản phẩm nước hoa. Và để muốn có sản phẩm nước hoa này nó đưa vào thì các bạn nhớ một điều rằng tôi ấn vào Ctrl A là chọn hết rồi. Ctrl C là copy rồi. Và sang cái file thiết kế của chúng ta thì chúng ta chỉ cần chuột phải chọn vào cái biểu tượng. Nhìn thấy biểu tượng này chưa? Chọn vào đúng cái biểu tượng của cái background mà chúng ta chọn vào. Chuột phải nhá, chọn layer trên cùng chính là nó. Được chưa? Cách thứ hai là nếu mà kể cả là bạn đang ở dưới đây, bạn giữ phím Ctrl, bạn tích vào cái khu vực của cái đối tượng phía trên cũng là nó. Được chưa? Cách thứ ba là gì ạ? Chúng ta sẽ chọn ra, tôi đang ở background dưới, tôi ấn Auto Select thì cái Auto Select thì nó vốn dĩ là cứ tích vào khu vực nào của thằng layer đó thì chính là nó. Nhìn thấy chưa? Thì chúng ta rất là kỹ cái này rồi. Bây giờ thì việc còn lại là tôi sẽ nói cho các bạn là sau khi tôi chọn cái tấm ảnh của chúng ta đã xong thì cái ảnh của chúng ta muốn đưa vào cái khung nào thì phải chuột phải chọn vào cái khung đó đã. Đấy là cái nguyên tắc đầu tiên. Sau đó các bạn ấn vào Ctrl V cho tôi thì tự khắc chúng ta sẽ có một cái ảnh như thế này. Và nhớ một điều rằng đối với một tấm ảnh mà khi đưa vào, tôi khuyên các bạn hãy dành cho tôi một cái giá trị như sau là chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Bởi vì nếu mà các bạn ấn vào Convert Smart Object thì cái việc mà phóng to thu nhỏ của chúng ta sẽ tự tin hơn hẳn. Lý do tại sao ạ? Đây các bạn nhìn nhá. Nếu tôi ấn vào Ctrl T trong một trường hợp nào đó mà tôi thấy rằng nó cần phải bé lại như thế này. Và sau khi bé lại xong như này thì bỗng nhiên tôi lại thấy rằng nó bé quá, tôi phải phóng to ra bằng Ctrl T. Thì các bạn nhớ một điều rằng khi chúng ta phóng to như này thì cái tấm ảnh của chúng ta nó sẽ bị mờ đi. Các bạn nhìn thấy nó bị mờ đi chưa? Nó không còn được sắc nét nữa. Nên chính vậy mà cái Convert Smart Object nó cực kỳ quan trọng, đó là gì? Nó giữ nguyên được cái định dạng ban đầu của tấm ảnh của chúng ta. Chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Và đối với Convert Smart Object thì các bạn lưu ý cho tôi là gì ạ?
chúng ta sẽ không được tác động trên giá trị là sửa xóa, cũng là xóa một cái phần thành phần nào đó đi của tấm ảnh đi được. Nhìn nhá, chúng ta ấn vào Ctrl T này, tôi sẽ nói lại cho các bạn xem. Tôi thu nhỏ cái này xuống, Enter này, các bạn thấy nhỏ không ạ? Như khi ấn vào Ctrl T và thu phóng to ra thì các bạn yên tâm một điều rằng nó sẽ không bao giờ bị sao, nó vẫn thế. Hiểu Convert Smart Object chưa? Và cái Convert Smart Object này các bạn sẽ làm quen với giá trị đó là mock up trong Photoshop. Sau này các bạn có thể đi kiếm ở trên mạng, nó chính là mock up đấy các bạn ạ. Nó có một cái hộp bên cạnh này, trên layer nó có một cái hộp bên cạnh này. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục đến cái phần tiếp theo, đó là phần thiết kế. Chúng ta sẽ đưa cái tấm ảnh vào. Và trong quy trình khi đưa tấm ảnh vào thì các bạn nhớ nha, chúng ta chọn vào lệnh như sau. Một là chúng ta sẽ ấn vào lệnh Ctrl+G. Ctrl+G là làm cho cái ảnh chui vào cái hình dưới, cho chui vào cái khung dưới, được chưa? Nên nó phải nằm ở phía trên, điều kiện là phải nằm ở phía trên nhá. Rồi, bước thứ hai là các bạn có thể giữ phím Alt cho tôi và di qua giữa layer 1 và layer 2 thì ngay tức nó sẽ sinh ra một cái móc câu. Các bạn nhìn cái móc câu của tôi ở trên bảng layer không ạ? Là nó báo hiệu cho bạn biết là bạn muốn cho chui xuống dưới thì bạn tích vào dưới phát tự khắc được luôn nha. Tích nhá, nhìn thấy chưa? Giữ Alt tích vào đây, tôi làm lại cho các bạn xem nhé. Giữ Alt tích vào đây, thấy cái móc câu chưa? Tích vào đây phát là tự khắc chui vào. Cái cách thứ ba nữa có các bạn là gì ạ? Cách thứ ba là chúng ta chọn vào Ctrl+G cũng là chui vào. Vậy thì các bạn có thể có những cái phương pháp, một là dùng lệnh Ctrl+G. Cách thứ hai là các bạn có thể chọn vào phương thức cho tôi, đó là giữ phím Alt. Giữ phím Alt nhé, là cho chui vào, được chưa? Giữ phím Alt tích vào cái vị trí, làm lại cho các bạn xem là giữ phím Alt. Nhìn thấy chưa? Nó sinh ra móc câu chưa? Giữ chặt phím Alt nhá. Chọn vào layer trên, di vào giữa vị trí của layer 1 và layer 2. Tích vào đây phát tự khắc nó sẽ chui xuống dưới này. Nhìn chưa? Nó rất đơn giản. Cách thứ hai làm đơn giản hơn mà không muốn giữ phím Alt thì ấn vào Ctrl+G, tự khắc cái layer trên sẽ tự chui xuống dưới thôi. Đấy nhá. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta phóng to ra. Được chưa? Và khi phóng to ra thì các bạn có thể đẩy cái đối tượng này lên trên một tí và chúng ta có thể phóng to ra một tí nữa như này, đúng không ạ? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây, đúng không ạ? Và sau khi làm xong đến đây thì các bạn sẽ thấy một cái điều xảy ra như sau. Ví dụ trong cái trường hợp này, khi mà chúng ta đặt như này thì các bạn có thấy là cái diện tích nha, diện tích của đối tượng ảnh của chúng ta nó không đủ để chứa trong cái khung này của chúng ta, thì buộc chúng ta phải chơi một cái việc như sau là dịch chuyển khung để nó phù hợp với cái thiết kế của chúng ta hơn. Nhìn này, tôi tích vào khung, nhìn đây phù khung chưa? Chúng ta cầm đối tượng này kéo này, giữ shift là kéo nuôi vào đây này. Các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Nhìn thấy hình này chưa? Và các bạn có thấy là khi mà hình này kéo này thì có phải chúng ta sẽ mất mặt không ạ? Các bạn có nhìn thấy cái phần mất mặt của chúng ta chưa? Ok, vậy thì bây giờ chúng ta mới đưa ra một giải pháp này. Thường khi mà chúng ta làm thiết kế thì chúng ta sẽ vẽ khung nó phù hợp, cái khung bố cục đấy nó phù hợp với cái tấm ảnh của các bạn là tốt nhất. Nhìn nhé, các bạn làm cho tôi như này. Tôi sẽ xóa cái khung đi, bây giờ tôi có cái ảnh trước. Tôi xóa cái khung đi, bây giờ tôi coi như là tôi chưa có khung, tôi chỉ có ảnh và cái nền thôi. Bây giờ tôi mới tạo ra cái khung bố cục này. Nào các bạn nhìn này, bây giờ tôi lại vẽ lại cho các bạn xem. Chúng ta sẽ lập ra một layer mới và vẽ một cái vùng tròn, và tất nhiên là vùng tròn tôi giữ shift để nó trở thành hình vuông rồi, được không ạ? Cấp độ số 1 là tôi sẽ đổ cho nó một cái màu, đó là gì? Chúng ta dùng lệnh là Alt và ấn nút Delete thì các bạn sẽ nhìn thấy đây ạ. Tôi có được cái này đây ạ. Và lúc này sau khi có này xong thì tôi sẽ để cái opacity 50% để tôi thấy mờ mờ cái đối tượng dưới để nhìn cho nó dễ. Để opacity bằng 50% để nó mờ đi, để làm cái bố cục nó cực kỳ hợp với cái ảnh của chúng ta. Nhưng bản chất nó vẫn là hình vuông nhá. Nhìn thấy chưa? Tiếp theo này, ấn vào Ctrl T và chúng ta sẽ xoay nó ra bằng công cụ Shift, chúng ta xoay như này. Các bạn có nhìn thấy xoay như này chưa? Và chúng ta có thể xoay như này. Xoay theo mặc định của máy. Và lúc này xoay theo mặc định của máy thì các bạn nhìn này, ở đây chúng ta sẽ đặt cái biểu tượng màu tím này lên trên chỗ này. Các bạn có nhìn lên trên chỗ này chưa? Đây ạ, tôi sẽ đặt màu tím lên trên chỗ này. Đây, tôi đặt như này. Các bạn thấy không? Khi mà tôi đặt đến đây, tôi hạ thấp cái này xuống đến đây, được chưa? Thì có phải là cái biểu tượng này của chúng ta nó sẽ làm sao rộng lên đây? Ok, vậy thì lúc này chúng ta chỉ cần làm sao phóng to từ đây, giữ shift này kéo từ đây đến đây, và chúng ta sẽ giữ shift kéo từ đây đến đây, đúng không? Đấy, các bạn có nhìn không ạ? Vậy trong trường hợp này chúng ta chỉ cần chọn vào vị trí số 1, vị trí số 2, hoặc là các bạn chỉ cần phóng to cho tôi đến đoạn này nào. Giữ shift này, kéo lên đây này. Qua cái phần tai này tôi được rồi. Nhìn chưa? Hoặc các bạn có thể đẩy lui vào trong.
Còn nếu mà trường hợp nó quá là vất vả thì các bạn hãy chọn cho tôi phương thức là xử lý cái kiểu khác. Đây ạ. Đây tôi sẽ đặt lên đây. Và sau khi mà tôi đã làm xong được cái vị trí số 1 rồi thì tôi sẽ tiếp tục đến làm một cái vị trí số 2 cho các bạn. Nhìn này, tôi làm một layer 2 cho các bạn nhá. Nhìn này, tôi tạo ra một layer 2. Và trong quá trình khi layer 2 xong thì tôi vẽ một cái hình vuông tiếp theo. Đây. Tôi lại đổ một cái màu cho các bạn bằng lệnh là giữ phím Alt đen thì tôi có được cái màu thứ hai. Đây màu thứ hai của tôi đây. Các bạn nhìn này của tôi chưa? Với cái này tôi cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào số 8 opacity bằng 80% để nhìn xuyên qua và bắt đầu tôi sẽ thực hiện thao tác như sau, đó là ấn vào Ctrl T, xoay góc lại. Thì các bạn nhìn đây, xoay góc ra thì tôi sẽ đặt ở vị trí này và tôi giữ Shift nhá. Tôi giữ gì? Tôi sẽ thu nhỏ lại này, không cần phải giữ Shift nữa, tôi đặt vào đây. Và sau khi mà tôi đã đặt xong được cái vị trí mà tiếp tục như này thì tôi sẽ cầm này, giữ Shift, bây giờ tôi mới kéo dài này đây. Các bạn có nhìn thấy tôi kéo dài này ra chưa? Và sau khi kéo dài xong thì bắt đầu tôi mới thấy rằng cái này nó chứa được cái phần dưới và nhìn được cái phần mặt của đối tượng này rồi. Thì bây giờ chúng ta bắt đầu mới tiếp tục một cái giá trị nữa, đó là gì? Tôi sẽ chọn vào 1, tôi chọn vào 2. Nhìn thấy số 1 này tôi đẩy lên 100%. Số 2 này tôi đã đẩy lên 100% luôn, là có nghĩa là nó kín mít như này. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Các bạn nhìn hình dung tôi chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ có một cái phương thức nữa là gì ạ? Tôi lại lập ra một layer mới. Tôi lại vẽ một cái vùng tròn lúc này tôi có thể cho nó bé hơn. Tôi lại đổ một cái màu tím, giữ Alt đen. Đây cái màu tím này của tôi đây. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl T và tôi lại xoay góc lại. Tôi xoay góc, giữ Shift xoay góc đi. Thì lúc này các bạn sẽ giữ Shift thu nhỏ lại cái này, thì cái này nó sẽ nằm ở trên cùng như này. Các bạn có nhìn thấy cái chỗ này của tôi chưa? Và cái này tôi sẽ kéo dài đấy, giữ Shift kéo dài lên đây. Đấy ạ. Các bạn có thấy là tự nhiên tôi có được cái hình chỗ này không ạ? Được chưa? Và sau khi đã có cả ba cái miếng này nó trở thành cái một mà nó che được chính cái hình của người mẫu rồi, thì chúng ta sẽ có phương pháp làm sao ạ? Chúng ta sẽ chọn ở vị trí số 1, chọn ở vị trí số 2 của ba cái hình này. Nhìn đúng không ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl E nhá. Và sau khi mà Ctrl E xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phương thức tôi để cái màu tím xuống dưới, và cái ảnh tôi đặt trên thì tôi dùng lệnh là Ctrl G. Các bạn nhớ nhé, Ctrl G. Các bạn có thấy cái hình của tôi nó sẽ nằm đúng trong vị trí mà tôi mong muốn không ạ? Nhìn chưa? Và sau khi đã xong được cái này, bắt đầu chúng ta sẽ tạo ra một cái sự nhấn nhá cho thiết kế. Lúc này chúng ta chỉ có khung và ảnh thôi. Khung của chúng ta là tạo ra từ nhiều hình chữ nhật với nhau, nối lại với nhau, nó sẽ được cái này. Nhìn chưa? Và nó lại cực kỳ hợp với cái giá trị hình ảnh của chúng ta đang dùng để tạo ra bố cục như này. Tiếp tục chúng ta sẽ chọn vào phương thức số 2, đó là gì ạ? Tôi tạo ra một layer mới, tôi lại vẽ vùng tròn để tạo ra sự nhấn nhé. Đây ạ, tôi sẽ vẽ một cái vùng tròn. Sau khi vẽ vùng tròn xong thì tôi lại đổ màu cho nó bằng lệnh là Alt đen te. Với cái điểm này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi xoay góc lại, giữ Shift tôi xoay góc lại. Xoay góc như này thì nó sẽ mặc định theo máy và các bạn sẽ nhìn thấy nằm ở dưới này. Thì bình thường trong thiết kế của chúng ta bao giờ chúng ta phải có sắc độ. Nếu không có sắc độ thì các bạn sẽ thấy rằng chúng ta làm nó không nhấn được sản phẩm chúng ta lên được. Đây, cái hình các bạn nhìn chưa? Chúng ta đẩy lui lên trên một tí. Nếu bạn nào thích theo phong cách đó là gì? Đấy nhá, các bạn nhìn này. Nếu bạn nào thích phong cách đều nhau thì bạn sẽ đẩy lên trên và đẩy sang phải để làm sao cái viền tím này của chúng ta nó đều nhau. Từ đây đến đây bằng từ đây đến đây. Được chưa? Sau khi đã có màu tím xong, các bạn được quyền chọn thêm một cái giá trị nữa là giữ phím Alt và copy cái màu tím ở dưới này. Giữ phím Alt này. Nhìn này, cái màu tím là chính layer 6 này. Dưới cái đây khung này, tôi sẽ đặt tên là cái này là khung. Được chưa? Cái này là màu tím này, giữ phím Alt, các bạn sẽ kéo này cho tôi nhá. Nhìn này. Giữ phím Alt là cái layer 6 dưới cái khung này. Giữ phím Alt kéo vào đây. Các bạn nhìn này cái này tôi chọn. Và với cái này thì tôi sẽ đặt vào vị trí tiếp theo là nó có thể to hơn. Các bạn nhớ nha, chúng ta sẽ tạo ra những cái về cái đường viền của chúng ta nó không nhất thiết phải bằng nhau. Cái này nhỏ, cái này to và cái trên cuối cùng là to nhất chẳng hạn. Thì các bạn có thể làm theo cách như này của tôi. Được chưa? Và sau khi mà đã chọn xong đến đây rồi nha, thì các bạn lại được quyền chọn ra tiếp theo một lần nữa, đó là gì? Giữ phím Alt lại copy thêm một lần nữa, giữ Alt là copy mà. Chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy một lần nữa vào đây thì nó luôn nằm ở dưới cái khung, nên là các bạn yên tâm một điều rằng chắc chắn nó sẽ được như này. Và các bạn sẽ thấy rằng là chúng ta sẽ thu nhỏ lại một tí, thu nhỏ lại một tí, được chưa? Và lúc này sau khi mà đã làm xong thì các bạn sẽ thấy là tôi vừa tạo ra một cái khung ảnh cho thiết kế như này.
nó rất là dễ dàng với bố cục đó là hình vuông và chữ nhật, được không ạ? Rồi tiếp theo nhá, các bạn nhìn vào đây. Với cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta đã có một cái hình vuông về chữ nhật rồi. Chúng ta sẽ chuột phải này, chọn nó này, chúng ta sẽ đẩy xuống này, được chưa? Chúng ta sẽ chuột phải chọn vào nó thì chính là chọn nó rồi. Tiếp theo, để muốn tạo ra giá trị về tín hiệu cho cái việc mà nó trang trí cho thiết kế của chúng ta, cái khung của chúng ta thiết kế nó đẹp hơn, thì chúng ta bắt đầu làm tiếp theo này. Tôi sẽ đẩy lên phần phía trên cùng luôn, làm năm lên trên cùng, bởi vì cái này nó chỉ là cái dưới khung thì bắt buộc tôi phải làm dưới cái này. Layer 6166 này sẽ làm dưới, nhìn chưa? Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ nằm ở phía trên layer mới, vẽ một cái vùng chọn. Nhìn thấy cái vùng chọn chưa? Sau khi đã có vùng chọn xong thì tôi đã đổ một cái màu đó là Anden. Sau khi chọn Anden xong thì bây giờ chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và chúng ta xoay ra, giữ Shift nhá, xoay ra, các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ vào trong. Thu nhỏ vào trong, các bạn sẽ để nguyên cái giá trị, không cần giữ Shift đâu, các bạn để vào đây cho tôi và đặt một cái vị trí. Ví dụ tôi đặt vào vị trí này. Các bạn có nhìn thấy cái vị trí mà tôi vừa đặt vào chưa? Các bạn có thể một là cho thu nhỏ lại nha. Trong quy trình đặt này các bạn có thể thu nhỏ lại, hoặc là các bạn có thể cho to ra để tạo ra tín hiệu, có thể thu nhỏ lại như này. Và với cái cách thu nhỏ lại như này thì bắt đầu chúng ta sử dụng cái lệnh như sau. Một là các bạn sẽ dùng overlay. Các bạn nhìn thấy overlay chưa? Overlay tự khắc là chúng ta sẽ trang trí theo cái nền của chúng ta, nó thiết kế nó sẽ dễ đẹp hơn. Tiếp theo, với cái hình này xong thì chúng ta được quyền là nhấn nhá một vài chỗ nữa. Chúng ta có thể giữ phím Alt và chúng ta copy, giữ phím Alt tận dụng cái này. Tại vì cái này đang là 100% mà, nên là tôi ấn vào Ctrl T. Tiếp theo một lần nữa rồi tôi lại kéo cho nó nhỏ lại. Để làm gì ạ? Để chúng ta sẽ đặt vào những cái vị trí như thế này. Và chúng ta sẽ chọn cho nó một giải pháp, đó là chọn vào số 5, tự khắc nó mờ đi. Bởi vì cái nền rất quan trọng nhé. Nhìn không ạ? Tiếp theo này, cũng tương tự như vậy thì chúng ta giữ phím Alt và chúng ta lại kéo ra đây một tí nữa và chúng ta sẽ cho vào đây. Cái này tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại là một lần nữa. Bạn nhìn này chưa? Và chúng ta đã có 50% rồi thì cái này tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi đẩy lui vào trong. Và nhớ một điều rằng chúng ta phải rất là căn chỉnh trong cái giá trị là khe hở của cái miếng này về miếng này. Nhìn này, tôi ấn vào Ctrl cộng cho bạn xem. Cái khe hở chỗ này và chỗ này nó phải giống như chỗ này tí. Thì lúc này chúng ta sẽ ấn vào số 3 để tạo ra những cái cảm giác sâu về thiết kế của chúng ta. Nhìn thấy chưa? Tiếp theo nữa thì bây giờ chúng ta sẽ tạo ra một cái miếng mới, có nghĩa là cái bài hôm nay nó chỉ liên quan đến việc là trang trí một cái khung ảnh, một cái background cho cái ảnh của chúng ta đẹp thêm thôi. Chúng ta sẽ lập ra một layer mới để vẽ một cái vùng chọn. Nhìn chưa? Vẽ một cái vùng chọn như này, sau đó thì chúng ta lại lập ra một layer mới và chúng ta lại đổ màu. Đổ màu xong thì chúng ta lại dùng công cụ đó là gì? Overlay. Nhìn chưa? Sau khi overlay xong thì các bạn ấn vào Ctrl T và lại xoay góc cho tôi. Xoay góc để đặt thẳng vào đây. Nhìn chưa? Đặt thẳng vào đây để làm gì ạ? Để chúng ta thu nhỏ xuống, giữ gì? Giữ Shift là thay đổi theo một cạnh này. Các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ đặt như này. Hoặc thậm chí là các bạn có thể đặt như này. Có nghĩa là lúc này chúng ta sẽ nhìn nhá. Chúng ta sẽ nhìn theo cái cấp độ của chúng ta đang làm. Được chưa? Và với cái cấp độ như này xong, bạn ấn Enter cho tôi và hạ thấp xuống cho nó. Ví dụ Fill tôi sẽ kéo xuống đây. Các bạn có nhìn thấy cái hình này tôi có một cái miếng chỗ này chưa? Nhá, nhìn nhá. Và tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi sẽ có một cái miếng ở dưới này nữa bằng cách như sau là tôi có thể dùng cái phương pháp lại lập ra một layer mới, vẽ bình thường. Được chưa? Lại đổ một cái màu như sau bằng lệnh là Anden. Sau khi đã có được xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi đó là gì? Chúng ta chọn vào đây, chúng ta ấn vào Ctrl T và lại xoay góc lại. Giữ Shift nhá. Và chúng ta đặt xuống phần phía dưới. Và nhớ một điều rằng là khi đặt xuống phần phía dưới như này thì chúng ta sẽ chọn vào cái phương pháp như sau là chọn vào Overlay để hòa trộn. Cấp độ thứ hai là các bạn sẽ giảm cái fill đi cho thầy. Giảm cái fill đi rất là nhẹ nhàng như này đó, 8, 10 đến 15. Chúng ta sẽ đẩy đến 20 đến 25 đến 30. Chúng ta sẽ chọn đến 33, 40 đi. Thì các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Với cái hình này xong chúng ta lại tạo ra một cái nhấn nhé những cái chỗ góc độ như này nữa. Đấy, có nghĩa là thực sự là tạo ra nhấn nhé cho thiết kế nhưng lại không bao giờ được ảnh hưởng đến hình chính. Chuột phải chọn vào cái này là số 8, chúng ta sẽ chọn vào số 30% thôi. 30%. Đây chúng ta sẽ kéo này xuống nha, chúng ta sẽ chọn vào 29 30%. Tiếp theo này, các bạn lập ra một layer mới cho tôi và bắt đầu tôi vẽ là một cái ô vuông. Với cái này các bạn sẽ đổ cho tôi một cái màu, lập ra một layer mới và lại đổ màu Anden.
Với cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là lúc này tôi sẽ chọn vào đây và tôi ấn vào Ctrl T và chúng ta lại xoay góc lên và chúng ta lại thu nhỏ lại. Và sau khi thu nhỏ lại xong thì các bạn sẽ đặt vào vị trí đây. Đây là cái vị trí trang trí này. Các bạn nhìn thấy không ạ? Chúng ta sẽ có một cái vị trí trang trí này. Và sau khi đã có vị trí trang trí này xong thì các bạn tiếp tục làm cho tôi một cái thao tác là giữ phím Man. Chúng ta có thể thu nhỏ lại cái này một tí, ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại bằng lệnh thu nhỏ như này. Và tiếp tục các bạn sẽ giữ phím Man, các bạn thu nhỏ lại phía bên này một tí nữa thì bạn ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại tiếp theo. Và tất nhiên ở bên ngoài thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ phải đặt cho nó opacity bằng 50% hoặc là 30% theo cái cách cấp độ của chúng ta. Thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là chính là cái cách trang trí của một cái khung. Và cái khung của chúng ta nó sẽ làm được như thế này. Có nghĩa là cái phiên bản thiết kế thì phải tìm ra những cái cách mà trang trí cái bố cục khung của chúng ta nó đẹp hơn, tốt hơn. Phần thứ hai của các bạn là bên tay phải của chúng ta sẽ cần một cái giá trị về logo. Nên là các bạn sẽ tìm cho tôi cái logo như sau, Ctrl O. Logo này các bạn có thể lấy từ phiên bản của cái AI, lấy từ phiên bản của cái thương hiệu người ta gửi cho các bạn. Tôi sẽ chọn vào đây, tôi sẽ search vào cái từ logo xem có không nhá. Ok, chúng ta chọn vào logo. Đây ạ, chúng ta sẽ tích vào đây một cái, chúng ta chọn vào logo. Đây. Chúng ta sẽ nhìn thấy là tôi có một cái thương hiệu của logo của chúng ta, nó có những cái dạng như sau. Ví dụ các bạn kích vào đây một cái thì đây là logo của chúng ta đây. Bạn chỉ cần chọn vào cho tôi một cái hình và logo này là logo màu xanh. Các bạn nhìn logo màu xanh chưa? Theo cách học nhá, các bạn nhìn này, ở đây tôi có hai cái đối tượng, nhìn này. Các bạn có thấy cái màu xanh này chưa? Màu xanh này trong cái phương pháp mà muốn làm nhàn, người ta có phương pháp là chọn luôn cái màu background của chính cái màu nước hoa này, y ngắn này, các bạn nhìn thấy chưa? Tôi chỉ vào cái màu xanh này và tôi đổ lại cái màu của xanh tím này bằng cách tôi tích vào thẳng cái màu tím. Chuột phải chọn vào màu tím, chuột phải chọn màu tím là background dưới cùng. Đổ cho nó một cái màu bằng anden thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã thay được đổi màu. Nhìn thấy màu chưa? Màu rất là hợp lý luôn. Tiếp theo, cái giá trị của logo này tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét qua. Và nhớ một điều rằng chúng ta phải chọn cân đối từ trái qua phải, từ phải qua trái. Ví dụ như tích vào đây. Từ đây đến đây, từ đây đến đây và từ đây đến đây bằng nhau. Tôi ấn vào Ctrl X. Sau đó Ctrl X là copy mà. Sau đó để sang bên file thiết kế thì tôi ấn vào Ctrl V. Thì cái đối tượng này của chúng ta đưa vào các bạn giống như kiểu không có nền. Lý do hai màu này trùng nhau. Các bạn hiểu không? Đây là cách người ta làm nhàn đấy. Làm muốn mà không phải làm nhiều, xử lý nhiều thì phải dùng theo chiêu thức này. Tôi ấn vào Ctrl T và nó cũng đi theo nhận diện thương hiệu, nên tôi sẽ kéo thu xuống. Và tất nhiên là khi mà đặt xuống thì các bạn sẽ nhìn thấy là logo nước hoa của Nam thì tôi sẽ đặt vào đúng cái vị trí tôi mong muốn. Khoảng không rất là quan trọng, cái khoảng không tôi đặt đây. Được chưa? Tiếp theo các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giá trị nữa là gì ạ? Để muốn tạo ra một cái phiên bản thì các bạn sẽ chọn cho tôi là T. Chúng ta chọn một cái biểu tượng như là ví dụ chúng ta tích vào đây, chúng ta ghi nước, sau đó thì chúng ta ghi hoa Nam. Ok, được chưa? Và lúc này cái text của chúng ta khi đánh T nhé, các bạn T đánh thẳng trực tiếp này, hoặc là các bạn có thể chọn lên tận trên cùng này, nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ chọn một cái màu đó là màu da của người, hoặc thậm chí là cái màu của chúng ta sẽ là màu của cái logo. Chúng ta chọn màu logo, sau đó chúng ta dùng text nhá, T này, ấn vào T, chúng ta tích vào đây, chúng ta ghi nước đó, hoa Nam, được chưa? Và sau khi chọn vào nước hoa Nam xong thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi đó gì? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Các bạn sẽ nhìn thấy là trong quá trình khi mà chúng ta làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ căn giữa đối tượng. Và nhớ một điều trong cái này là khoảng cách từ logo đến chữ sẽ dài hơn nha, sẽ cao hơn so với khoảng cách từ dòng trên đến dòng dưới nha. Thì lúc này các bạn sẽ ghi một cái biểu tượng cho tôi đó là text, chúng ta sẽ chọn vào đây. Các bạn có thể là gì? Ghi một cái biểu tượng đẳng cấp. Pháp ví dụ như này. Và sau khi mà chọn xong này thì các bạn nhớ cho tôi ở đây nó có mấy cấp độ như sau. Phía trên là một chữ không chân rồi thì chữ dưới sẽ phải là chữ có chân. Trên là có chân rồi thì ở dưới phải là không chân. T nhá. Chúng ta chọn vào biểu tượng T và thay đổi cái thuộc tính của nó bằng cách tôi tích vào đây và tôi thu nhỏ này. Tôi chọn những cái phông chữ.
Các bạn nhìn nhá, chúng ta sẽ chọn những cái phông chữ có thể là không chân. Chúng ta chọn những phông chữ không chân. Và những cái phông chữ không chân thì các bạn đã từng gặp những cái phông chữ như là UTM như này, EVO, đúng không? Thì sau khi chọn được phông chữ không chân thì tôi đã có những cái này và tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Sau khi thu nhỏ lại thì các bạn sẽ nhìn này, khoảng cách các bạn để ý cho tôi nhá, logo này tôi sẽ đặt vào giữa này, nhìn chưa? Khoảng cách giữa các dòng trên dòng dưới nó có sự khác nhau nhá. Ví dụ dòng 1 chúng ta chọn vào 2 và ấn vào Ctrl T và giữ phím Alt để là đồng tâm, kéo nuôi xuống, được chưa? Đặt rất cẩn thận nhá. Sau đó các bạn sẽ kéo đây cho tôi, kéo này xuống, được chưa? Với cái biểu tượng như này thì chúng ta có thể chọn cái cấp độ là T. Chúng ta có thể chọn cái phông chữ này màu khác đi. Ví dụ T, chúng ta nháy nhẹ cái màu thứ hai của chúng ta đó là màu xanh, hoặc là màu nâu xám hơn một tí, nhìn thấy chưa? Thứ ba các bạn có thể chọn vào cho tôi một cái màu xanh, nhìn nhá, màu xanh này, màu xanh sáng hơn này. Đấy, thế là chúng ta đã được làm được cái biểu tượng của cái logo rồi. Tiếp theo cái phần chữ của chúng ta có thể trang trí như sau, đó là gì? Chúng ta sẽ dùng cái công cụ M là hình chữ nhật này. Các bạn vẽ từ trái qua phải cho tôi, ở vị trí từ phím U trở lên, căn sang trái. Chúng ta sẽ lập ra một layer mới và đổ cho nó một cái màu đúng là màu của cái chữ luôn. Các bạn tích vào đây cho tôi, giữ phím Y ngắn nhá. Y ngắn để chọn copy màu này, sau đó chọn đúng layer này, sau đó dùng Alt Delete là đổ màu. Và cái nút này thì chúng ta đã được học rồi. Chúng ta giữ phím Alt rồi chúng ta lại copy sang bên này. Ví dụ sau khi copy xong thì các bạn hãy chọn cho tôi cái chữ chúng ta đặt vào giữa, được chưa? Đấy ạ. Làm rất là đơn giản thì chúng ta đã có được một cái phiên bản của một cái bố cục. Và bố cục này chúng ta sẽ được nhắc lại là ví dụ nếu mà cái banner của chúng ta là dạng nằm ngang thì các bạn có thể bố cục theo dạng như này. Cách thứ hai, muốn tạo ra một phiên bản cho nó khác biệt nữa thì các bạn dùng cho tôi đó là M. Được chưa? Và với cái M như này thì các bạn sẽ làm được cái gì? Chúng ta sẽ chuột phải nhá. Nhìn này, ở đây chúng ta sẽ có một thứ là chuột phải này. Chọn vào phần Transform Selection trong vùng chọn. Nhưng nhớ là muốn xuất hiện cái bảng này thì bạn phải chuột phải, chọn vào Transform Selection. Cái này là điều chỉnh to nhỏ của vùng chọn, xoay của vùng chọn. Tích vào đây. Các bạn sẽ giữ Shift này, bạn sẽ xoay vào đây cho tôi. Nha, giữ Shift xoay này. Đấy, các bạn nhìn nhá. Xoay nhảy nó ra có vùng chọn này. Sau khi có vùng chọn xong thì tôi mới được quyền tôi sẽ copy vào đây. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Tôi sẽ chọn vào đây. Và sau khi tôi chọn xong tôi ấn Enter này. Sau khi đã có vùng chọn thì người ta có một cái chiêu thức là gì? Biến cái vùng chọn này trở thành cái viền. Chỉ có cái viền đi theo vùng chọn này thôi. Và chúng ta làm một cách nào? Các bạn nhìn này. Để muốn có vùng chọn thì chắc chắn là sẽ phải có một layer mới rồi. Bởi vì chúng ta quản lý đối tượng. Cấp độ thứ hai là bạn sẽ dùng công cụ M và chuột phải thêm một lần nữa thì ở đây nó có biểu tượng stroke, có nghĩa là biến cái vùng chọn ấy trở thành cái viền. Và với cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi ấn vào đây một cái thì tôi sẽ có một giá trị là số 3. Tôi ấn một cái nữa thì tự khắc cho các bạn sẽ nhìn thấy cái viền của tôi nó có 3 chưa? Nhìn số 3 của tôi chưa? Cái viền này. Còn nếu không thì các bạn sẽ phải làm thao tác như sau, đó là gì? Chúng ta sẽ dùng cái công cụ lập ra một layer mới M, chuột phải vào vùng chọn. Nếu mà cái stroke của chúng ta quá lớn, chúng ta sẽ chọn vào số 2 hoặc số 1. Đây cái viền của tôi này. Và với cái viền này thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi cái opacity nó thấp xuống. Được chưa? Giữ phím Alt, bắt đầu chúng ta sẽ kéo xuống, tôi đã có viền số 2. Và tất nhiên ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại rồi. Các bạn nhớ nha, chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Và cái này thì các bạn đã có 30 thì chúng ta sẽ có 20 và chúng ta sẽ có 50 như này. Chúng ta lại ấn vào Ctrl G thêm một độ nữa, Ctrl T và chúng ta lại thu nhỏ lại một lần nữa. Các bạn có nhìn thấy cái viền của tôi nó tạo ra tín hiệu cho này chưa? Cũng tương tự như vậy, bạn có thể vẽ một cái vùng chọn mới nữa đây, ví dụ vùng chọn này. Và tất nhiên là cái này khi phóng to lên các bạn sẽ nhìn thấy đây là những cái biểu tượng mà tôi vừa làm cho các bạn xem. Và đây là một trong những cái phương án mà tạo ra một cái bố cục cực kỳ đơn giản từ vùng chọn. Với vùng chọn này, cái bài hôm nay thì thầy đã hỗ trợ cho các bạn về cái việc mà tạo ra một cái vùng chọn hình vuông và chữ nhật. Và chúng ta sẽ làm cực kỳ nhiều bố cục, càng nhiều bố cục thì càng tốt.
càng nhiều bố cục khác biệt thì càng sẽ lên tay rất là nhanh. Ví dụ cái tấm ảnh của các bạn khi mà làm đến đoạn cuối cùng như này thì bạn có thể nhấn nhá thêm một lần nữa của cái ảnh của chúng ta. Nhìn thấy cái ảnh của chúng ta chưa? Chúng ta có thể được quyền Ctrl G. Ctrl G nhá. Ctrl G thì thường cái ảnh nó sẽ tự chui ra ngoài, nhưng mà lúc này chúng ta lại chọn vào Ctrl G thì tự khắc lại chui vào trong. Để có hai tấm ảnh chui vào cùng một chỗ thì tấm ảnh trên này các bạn chỉ cần chọn cho thầy đó là Soft Line. Soft Line chính là ám màu nhẹ. Thì cái ảnh của chúng ta rất là sắc nét, nhìn là trước sau này, trước sau, nhìn thấy không? Thì cái ảnh của chúng ta nó đẹp hơn và thiết kế của chúng ta nó trông nó sẽ sâu hơn, nhìn thấy chưa? Trước sau. Đấy nhá. Ok, với cái bài này thì các bạn đối với những cái bạn mà mới đầu khi làm với Photoshop thì các bạn có thể luyện tập bằng cách là vẽ các vùng chọn, sau đó thì làm một cái thiết kế như này. Ở đây thì nó sẽ có giá trị như sau. Thầy muốn nói về cái xử lý đó là gì? Logo khoảng cách này nó sẽ nằm ở giữa khoảng trống. Phần thứ hai, logo luôn luôn cách cái phần nội dung của chúng ta xa hơn là giữa các dòng trên và dòng dưới. Nhớ nhá. Và tiếp theo là chúng ta sẽ kết hợp giữa nét mạch. Và tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ tạo ra nhiều hình chữ nhật để nó phù hợp với cái bố cục của cái hình của chúng ta để nhìn được cái sản phẩm của chúng ta hoặc là nhìn được cái ảnh của chúng ta nhiều nhất. Ví dụ các bạn nhìn thấy chưa? Tôi đi zigzag nhưng thực chất là bản chất là đi từ rất là nhiều hình chữ nhật với nhau nha. Đó, bây giờ thì các bạn sẽ bật máy và các bạn có thể làm lên cho thầy một cái phương bản như thế này nha. Bắt đầu chúng ta thực hành thôi.